Chào các bạn đến với series ghép lời chi tiết. Sau đây mình sẽ hướng dẫn các bạn cách chơi bài Mùa thu cho em với điệu slow rock. Cách đánh điệu slow rock chúng ta sẽ nhắc lại. Đánh móc chúng ta đánh là 3, 3, 2, 1, 2, 3. 3, 3, 2, 1, 2, 3. Nhấn mạnh vào 3 và 1. Cái quạt chúng ta quạt xuống 6 nhịp. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1 vào bát, 2 vào 4, 5, 6 vào check. Nhấn mạnh vào 1 và 4. Các hợp âm sử dụng trong bài này, chúng ta hợp âm son trưởng, si thứ, la thứ, rê trưởng, son bảy, đô trưởng, đô thứ và mi bảy. Khá nhiều hợp âm. Và các bạn có thể nhìn là các hợp âm ở trên hình tọa độ cho rõ ràng nhé. Giờ chúng ta sẽ ghép chậm vào từng đoạn. Cơ bản thì bài này ghép là khá là dễ. Cái tiếng hát nó sẽ đúng vào những cái nhịp đánh móc của tay. Mình sẽ chơi chậm. Em có nghe mùa thu mưa răng lá đổ. Em có nghe ngai vàng hát khúc yêu đương. Và em có nghe khi mùa thu tới mang ái ân, mang tình yêu tới. Em có nghe nghe hồn thu nói mình yêu nhau nhé. Em có hay mùa thu bay gió nhẹ. Em có hay thu về hết dấu cô liêu. Và em có hay khi mùa thu tới bao trái tim vương màu xanh mới. Em có hay ta sẽ chuyển sang điệp khúc và ta quạt. Các bạn cứ để ý cái bài này, cái lời nó rất dễ ghép vào nhịp tay nhé. Và khi sang quạt thì các bạn sẽ đánh mồi vào nhịp, đánh mồi nhịp cuối cùng hát. Nắng dệt mi em và mây xanh thay tóc rối. Đến đây thì chúng ta sẽ lại chuyển về đánh móc giống như đoạn đầu thôi. Em có mơ mùa thu cho anh nức nở. Em có mơ mơ mùa mắt ướt hoen mi. Và em có mơ mùa thu tới hai chúng
những bài ở điệu slow rock thì mình sẽ thấy là nó dễ ghép hơn là những cái điệu khác, tại vì là cái tính chất của điệu slow rock như là kể chuyện, cho nên là khi chúng ta chơi các cái từ nó cũng áp rất là sát với các cái nhịp đánh, rất dễ bắt nhịp. Và hy vọng các bạn sẽ chơi được bài hát này sau khi xem xong clip. Xin chào, hẹn gặp lại các bạn những bài dẫn tiếp theo.